Truyện ngắn, Lựa chọn trong đêm mưa. Một câu chuyện kịch tính và đầy nhân văn về lựa chọn giữa sự nghiệp và đạo đức trong khoảnh khắc quyết định. Liệu một nhân viên trẻ có dám đứng về phía sự thật khi mọi thứ anh gây dựng có thể sụp đổ chỉ sau một đêm? Mời các bạn nghe nội dung. Cơn mưa đêm đổ xuống thành phố như chút. Những giọt nước đập liên hồi lên cửa kính văn phòng tầng 18, tạo thành một thứ âm thanh dồn dập như tiếng tim đập của Minh. Minh vẫn ngồi đó, trước màn hình máy tính sáng trắng, đôi mắt đỏ ngầu vì thiếu ngủ. Đồng hồ chỉ gần 1 giờ sáng, toàn bộ công ty gần như đã về hết, chỉ còn ánh đèn ở khu làm việc của anh vẫn le lói giữa khoảng không rộng lớn. Ngày mai là ngày quan trọng nhất kể từ khi anh vào làm tại công ty này. Một hợp đồng trị giá hàng trăm tỷ đồng sẽ được ký kết. Một bước ngoặt, một cơ hội đổi đời, nhưng cũng có thể là khởi đầu của một sai lầm không thể quay lại. Minh đưa tay lên trán, cố xoa dịu cơn đau đầu. Trên màn hình là những file dữ liệu mà anh vừa vô tình phát hiện ra cách đây vài tiếng. Những con số đã bị chỉnh sửa, những báo cáo đã bị làm đẹp, những khoản chi bị che giấu. Tất cả đều hướng đến một mục tiêu duy nhất, khiến công ty trông hoàn hảo trước đối tác. Anh nhớ lại khoảnh khắc đó. Ban đầu, chỉ là một lỗi nhỏ trong bảng tính khiến anh nghi ngờ. Nhưng càng kiểm tra, càng đào sâu, anh càng thấy một bức tranh khác hiện ra. Không phải sai sót, mà là gian lận có hệ thống. Minh ngả người ra ghế, nhìn trần nhà. Tiếng mưa ngoài kia như nặng hơn, như đang thúc giục anh phải quyết định. Im lặng, hay lên tiếng, điện thoại rung lên. Tin nhắn từ trưởng phòng, mai nhớ chuẩn bị kỹ nhé. Đây là cơ hội lớn của cả phòng, và của em. Minh nhìn dòng chữ đó rất lâu. Anh biết rõ, chuẩn bị kỹ, nghĩa là gì? Nghĩa là đừng làm gì khiến mọi thứ đổ vỡ. Nghĩa là im lặng. Minh không phải là người xuất sắc nhất khi mới ra trường. Anh cũng không có gia thế hay mối quan hệ. Những gì anh có chỉ là sự chăm chỉ và một niềm tin đơn giản, làm đúng thì sẽ được công nhận. 3 năm trước, anh bước vào công ty này với đôi giày cũ và một ước mơ rất bình thường có một công việc ổn định để giúp gia đình. 3 năm, anh làm việc quên ngày đêm, anh từ chối những buổi tụ tập, anh chấp nhận làm thêm giờ không lương. Tất cả chỉ để có được vị trí hôm nay một nhân viên được tin tưởng, sắp được đề bạt lên vị trí cao hơn sau khi hợp đồng này thành công. Chỉ cần im lặng, chỉ cần nhắm mắt, tương lai của anh sẽ mở ra. Nhưng Minh mở lại file dữ liệu, những con số không còn là con số nữa. Chúng giống như những câu hỏi, nếu mày biết sự thật, mày sẽ làm gì? Tiếng sấm vang lên, cắt ngang dòng suy nghĩ. Minh đứng dậy, bước ra hành lang. Thành phố bên dưới mờ ảo trong màn mưa, những ánh đèn xe kéo dài thành những vệt sáng nhoẻn nhoẹt. Anh chợt nhớ đến cha mình, một người thợ sửa xe nhỏ, cả đời sống giản dị. Ngày Minh nhận việc, cha chỉ nói một câu, làm gì cũng được, miễn là đừng làm điều sai. Lúc đó, Minh chỉ cười, anh nghĩ câu nói ấy quá đơn giản, nhưng giờ đây, nó lại nặng như một lời thề. 2 giờ sáng, Minh quay lại bàn làm việc. Anh mở email, soạn một thư mới, người nhận, ban kiểm soát nội bộ, tệp đính kèm, toàn bộ bằng chứng anh có. Ngón tay anh dừng lại trên bàn phím, chỉ cần một cú nhấn, gửi, chỉ 1 giây thôi, mọi thứ sẽ thay đổi. Anh tưởng tượng ra viễn cảnh sau đó, công ty điều tra. Hợp đồng bị hoãn, trưởng phòng bị kỷ luật, và anh có thể mất việc, có thể bị xem là kẻ phản bội, có thể phải bắt đầu lại từ con số 0. Minh nuốt khan, bàn tay run lên. Bỗng điện thoại lại rung, một cuộc gọi từ mẹ. Minh ngập ngừng rồi bắt máy. Con chưa ngủ à? Giọng mẹ nhẹ nhàng. Dạ, con còn chút việc. Đừng làm nhiều quá, sức khỏe quan trọng hơn. Minh im lặng, mẹ nói tiếp, cha con hôm nay nhắc con đó. Minh khựng lại, cha nói gì hả mẹ? Ông bảo, hy vọng con luôn sống đúng với những gì ông dạy. Câu nói ấy như một nhát cắt. Minh nhìn lại màn hình, email vẫn ở đó, chưa gửi, nhưng cũng chưa xóa. Anh hít một hơi thật sâu, rồi anh nhấn, gửi. 3 giờ sáng, Minh tắt máy tính, thu dọn đồ, anh biết mình vừa làm gì. Và anh cũng biết, từ ngày mai, mọi thứ sẽ không còn như cũ. Nhưng lần đầu tiên trong nhiều giờ, anh cảm thấy nhẹ lòng. Sáng hôm sau, bầu trời vẫn âm u, không khí trong công ty căng như dây đàn. Tin tức lan nhanh hơn cả cơn mưa đêm qua. Ban kiểm soát đã vào cuộc họp ký hợp đồng bị hoãn, trưởng phòng bị gọi lên làm việc,
Mọi ánh mắt bắt đầu dò xét. Minh bước vào văn phòng. Không ai nói gì, nhưng anh cảm nhận rõ sự thay đổi. Một đồng nghiệp nhìn anh, rồi quay đi. Một người khác thì thầm với người bên cạnh. Minh không giải thích, anh chỉ ngồi xuống, mở máy tính, tiếp tục làm việc. Chiều hôm đó, anh được gọi lên phòng giám đốc. Căn phòng rộng, yên tĩnh. Giám đốc nhìn anh một lúc lâu. Là cậu gửi email? Minh gật đầu. Cậu biết việc này có thể khiến công ty thiệt hại lớn không? Dạ, em biết. Vậy tại sao cậu vẫn làm? Minh im lặng vài giây, rồi trả lời, vì em nghĩ, nếu không ai nói, thì sai sẽ trở thành đúng. Căn phòng lại im lặng, rất lâu. Một tuần sau, kết quả điều tra được công bố. Những sai phạm là có thật, một số người bị kỷ luật, hợp đồng được đàm phán lại với số liệu minh bạch. Công ty mất đi một cơ hội ngắn hạn, nhưng giữ được uy tín lâu dài. Minh không bị sa thải, cũng không được thăng chức ngay, mọi thứ trở về mức bình thường một cách lạ lùng. Nhưng có một điều đã thay đổi, cách mọi người nhìn anh, không còn là ánh mắt nghi ngờ, mà là sự dè chừng, rồi dần chuyển thành tôn trọng. Một buổi tối khác, không mưa, Minh đứng trên ban công nhỏ của căn phòng trọ, gió thổi nhẹ, anh mở điện thoại, một tin nhắn từ cha, con làm tốt lắm, chỉ 4 chữ, nhưng đủ để anh mỉm cười. Minh hiểu rằng, sự lựa chọn đêm hôm đó không chỉ thay đổi công việc của anh, nó định hình con người anh. Trong cuộc đời, sẽ còn nhiều đêm mưa khác. Những khoảnh khắc mà đúng sai không rõ ràng, lợi ích và đạo đức va chạm. Nhưng ít nhất, anh đã biết mình là ai, và anh sẽ chọn gì.